I got broads in Atlanta, she's a Dolly in the family, credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Còi rất đây nha anh em. Úi, cho nó chết luôn em. Rồi chào anh em nha. Ném bắn con này nè anh em. Trên đây nè. 68m. Cái nó bay. Chúng nó bay cái sừng cái sừng cái em quay theo không kịp. Cái em tắt máy quay em lội qua đây nó đáp bên đây nè. Em qua em thấy nó nằm tà bãi, cái em bồi thêm viên nữa. Em tưởng nó không trúng, nó hàng gì trúng. Trúng từ ớt chỗ xuống cái bụng nó mà nó bay bình thường anh em. Không thấm thía bay cờ sừng thấy nó bay hết nổi rồi. Cái gượt theo. Gượt theo qua đó thấy nó nằm, em bồi thêm viên nữa lụm luôn. Nay rảnh gửi đi săn nữa anh em ơi. Thời gian rảnh gửi đi săn làm clip rồi cho anh em coi, nay nắng đẹp lắm nha anh em. Gió đồ cũng dữ lắm. Gió này chơi kệ xì lung mà không ảnh hưởng gió nhiều anh em ơi. Rồi vậy anh em, có mời em quay cho anh em coi nữa nha. Rồi ok. Thank you.
một con nha anh em, con còn ngà nè. Má kiếm xin đồ hồi nãy giờ kiếm không có. Đẩy con còn ngà luôn anh em ơi. Rồi chào anh em nha. Nãy bắn được một con cò mỏ vàng anh em, còn ngà. Em mang mắt nó em cầm lại đây luôn nè anh em. Cứ 20 mét anh em. Em ngồi em gìn thử mấy con kia thấy nó bay ngang thấy nó xuống không. Lấy nó làm cò mồi luôn. Để em đặt cò giả chưa về nó anh em. Gửi anh em đặt cò giả mà chưa về nữa. Anh em đem đồ lên đây canh coi nó có về không. Hồi nãy nó xuống vuông này nhiều dữ trời lắm anh em. Em bò lên đây em bắn được con cò ngà nãy em lựa biết bao lâu vậy mà không có cái thế nào xiên đôi được. Lựa biết bao lâu không có thế xiên đôi, thấy con cò ngà này tưởng bự, hàng chi cỡ 700-800 gram anh em ơi. Cò ngà này còn ngà tơ. Cò gì nha anh em, chị nào có cò xuống thì em quay cho anh em coi nha. Phải có cò giả cầm vuông này bắn ngon luôn anh em. Rồi ok vậy anh em, có cò xuống em quay cho anh em coi nha. Má cò mồi của mình nha anh em. Quá tịt. Rút nha anh em. Má con cò mồi mình quá tịch anh em ơi. Mình mang con mắt nó lại để ý mẹ quá tịch luôn. Xúc qua sơn nghe mình nè. Ok nha anh em. Một em nha anh em. You said forever, now I drive alone past your street. Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your life. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. It takes me down,